Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình hôm nay. Chúng ta thường quen với nhịp sống bình yên, những câu chuyện thường nhất xoay quanh công việc, gia đình, bạn bè. Nhưng có những khoảnh khắc, thiên nhiên lại nhắc nhở chúng ta rằng mọi thứ có thể thay đổi chỉ trong tích tắc. Hôm nay chúng ta sẽ tạm gác lại những câu chuyện thường ngày để cùng nhau nói về một chủ đề vô cùng quan trọng, động đất, một hiện tượng tự nhiên có thể làm thay đổi cả một vùng đất, thậm chí là cả cuộc đời của hàng triệu người. Đầu năm 2023, cả thế giới đã bàng hoàng và đau xót trước thảm họa động đất kinh hoàng xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, hàng ngàn người đã mất đi mái ấm, người thân và cả những điều thân thuộc nhất. Những hình ảnh về các tòa nhà đổ sập, những con đường tần hoang và những giọt nước mắt của người dân nơi đây đã khiến trái tim của hàng triệu người trên khắp thế giới rung động. Những hình ảnh ấy không chỉ là lời cảnh tỉnh về sức mạnh khủng khiếp của thiên nhiên, mà còn nhắc nhở chúng ta về sự nhỏ bé, mong manh của con người trước những biến động bất ngờ của trái đất. Chỉ một cơn rừng lạc, mọi thứ có thể sụp đổ, để lại nỗi đau và mất mát không gì bù đắp được. Ở Việt Nam, chúng ta may mắn chưa từng phải đối mặt với những trận động đất lớn như vậy. Tuy nhiên, ở một số khu vực như Điện Biên, Kon Tum hay thậm chí là ngoài khơi Vũng Tàu, người dân vẫn cảm nhận được những rung lạc nhẹ, đôi khi là những cơn dư tràn từ các trận động đất ở nước láng giềng. Những rung động này tuy nhỏ, nhưng cũng đủ để nhắc nhở chúng ta rằng trái đất luôn vận động và không nơi nào hoàn toàn an toàn trước sức mạnh của thiên nhiên. Chính vì vậy, việc trang bị kiến thức về động đất, hiểu rõ về cách phòng tránh và ứng phó là điều vô cùng cần thiết, không chỉ cho những ai sống ở vùng thường xuyên xảy ra động đất, mà cho tất cả mọi người, bởi vì chỉ cần một lần trái đất trở mình, mọi thứ có thể thay đổi mãi mãi. Động đất là gì? Đó là hiện tượng rung chuyển mạnh mẽ của mặt đất, xảy ra khi các mảng kiến tạo dưới lòng đất di chuyển, va chạm hoặc trượt lên nhau. Những chuyển động này có thể tích tụ năng lượng trong hàng chục, thậm chí hàng trăm năm, và khi giải phóng, chúng tạo ra những cơn rừng trần có sức tàn phá khủng khiếp. Vậy tại sao động đất lại xảy ra? Nguyên nhân chủ yếu là do sự dịch chuyển của các mảng kiến tạo trên vở trái đất. Khi các mảng này va chạm hoặc trượt qua nhau, năng lượng tích tụ sẽ được giải phóng dưới dạng sóng địa chấn, gây ra rung lạc trên bề mặt. Ngoài ra, hoạt động núi lửa hoặc sụt lún đất cũng có thể gây ra động đất, dù ít phổ biến hơn. Vậy chúng ta có thể làm gì để giảm thiểu hậu quả của động đất? Điều quan trọng nhất là trang bị cho mình và gia đình những kiến thức cơ bản về an toàn động đất. Hãy học cách nhận biết dấu hiệu động đất, biết nơi trú ẩn an toàn trong nhà và chuẩn bị sẵn sàng các vật dụng cần thiết như nước, thực phẩm khô, đèn pin, radio và bộ sơ cứu. Ngoài ra, việc tham gia các buổi diễn tập phòng chống động đất tại trường học, cơ quan hay trong cộng đồng cũng rất quan trọng. Khi mọi người đều chủ động chuẩn bị, chúng ta sẽ giảm thiểu được rủi ro và bảo vệ được bản thân cũng như những người xung quanh. Hãy nhớ rằng, sự chuẩn bị không bao giờ là thua. Động đất có thể xảy ra bất cứ lúc nào, ở bất cứ đâu. Việc chủ động học hỏi, chia sẻ kiến thức và thực hành các kỹ năng phòng tránh sẽ giúp chúng ta vững vàng hơn trước những thử thách của thiên nhiên. Bởi vì sự chuẩn bị chính là chiếc áo giáp tốt nhất trước những bất ngờ của trái đất. Hãy cùng nhau tìm hiểu để bảo vệ chính mình và những người thân yêu. Động đất là gì? Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao mặt đất dưới chân mình lại có thể rung chuyển dữ dội đến vậy? Động đất không chỉ là những cơn rung lạc bất ngờ, mà còn là một phần tất yếu trong quá trình vận động không ngừng của hành tinh chúng ta. Hãy tưởng tượng trái đất như một cơ thể sống khổng lồ, luôn vận động, thay đổi và đôi khi cần giải tỏa năng lượng tích tụ bên trong. Cũng giống như con người có thể hắt hơi khi bị kích thích, trái đất cũng có những cơn hắt hơi của riêng mình, đó chính là động đất. Khi năng lượng tích tụ dưới lớp vỏ trái đất được giải phóng đột ngột, nó tạo ra các sóng địa chấn lan truyền khắp nơi. Những sóng này di chuyển với tốc độ cực nhanh, truyền đi qua đất đá, nước và thậm chí cả không khí, khiến mọi thứ rung chuyển dữ dội. Hãy tưởng tượng bạn ném một viên sỏi xuống mặt hồ phẳng lặng, các gọn sóng sẽ lan tỏa ra xung quanh. Động đất cũng vậy, nhưng thay vì chỉ trên mặt nước, các sóng địa chấn lan truyền qua lòng đất, đôi khi làm rung chuyển cả một thành phố, thậm chí một vùng rộng lớn. Lớp vỏ trái đất không phải là một khối liền mạch, mà được chia thành nhiều mảng kiến tạo lớn nhỏ, giống như những mảnh ghép khổng lồ của một trò chơi xếp hình. Những mảng này liên tục di chuyển trên lớp vật chất nóng chảy bên dưới, dù tốc độ rất chậm, chỉ vài cm mỗi năm. Khi các mảng kiến tạo này va chạm, trượt qua hoặc tách xa nhau, năng lượng bị dồn nén lại. Đến một lúc nào đó, năng lượng này vượt quá sức chịu đựng của lớp vỏ và nó được giải phóng đột ngột, gây ra động đất. Đó là lý do tại sao động đất thường xảy ra ở những nơi có ranh giới giữa các mảng kiến tạo. Động đất là hiện tượng tự nhiên, không phải điều gì siêu nhiên hay bí ẩn. Dù đôi khi chúng ta cảm thấy bất lực trước sức mạnh của thiên nhiên, nhưng động đất chỉ là một phần trong chu trình vận động của trái đất. Hiểu được bản chất của động đất là bước đầu để chúng ta sống an toàn hơn. Khi biết cách nhận diện dấu hiệu, chuẩn bị kỹ năng ứng phó và xây dựng nhà cửa vững chắc, chúng ta có thể giảm thiểu thiệt hại do động đất gây ra. Động đất là một phần trong chu trình hoạt động của hành tinh, giống như mưa, gió hay bão tố. Chúng nhắc nhở chúng ta rằng trái đất luôn thay đổi,
và con người cần học cách thích nghi với những thay đổi đó. Sức mạnh của động đất đôi khi vượt ngoài sức tưởng tượng của con người. Chỉ trong vài giây, một trận động đất mạnh có thể làm sụp đổ nhà cửa, phá hủy đường xá và thay đổi hoàn toàn cảnh quan của một khu vực. Nhưng chính nhờ hiểu biết và sự chuẩn bị, chúng ta có thể chủ động ứng phó, bảo vệ bản thân, gia đình và cộng đồng. Động đất là một phần của tự nhiên và hiểu về nó là chìa khóa để sống an toàn trên hành tinh luôn vận động này. Vợ trái đất gồm nhiều mạng kiến tạo khổng lồ, giống như một trò chơi xếp hình khổng lồ. Những mạng này di chuyển rất chậm, nhưng với khối lượng lớn, mọi chuyển động đều tích tụ năng lượng khổng lồ. Có 3 kiểu di chuyển chính: trượt ngang, đâm vào nhau và tách xa nhau. Khi hai mảng trượt ngang, chúng bị kẹt lại, tích tụ áp lực cho đến khi giải phóng đột ngột. Khi hai mảng đâm vào nhau, chúng có thể tạo thành núi hoặc đẩy một mảng xuống dưới. Khi tách xa, tạo ra các khe nứt dưới đáy đại dương. Đa số động đất xảy ra tại ranh giới các mảng này, như vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi tập trung 90% động đất toàn cầu. Ngoài ra, động đất còn có thể do núi lửa hoạt động hoặc các hoạt động nhân tạo, như khai thác mỏ, xây hồ chứa lớn. Tuy nhiên, động đất do con người gây ra thường nhỏ và ít nguy hiểm hơn so với tự nhiên. Hiểu về chuyển động của các mảng giúp chúng ta nhận diện những khu vực nguy cơ cao. Tại sao động đất lại xảy ra đột ngột? Động đất là một trong những hiện tượng thiên nhiên nguy hiểm và khó lường nhất mà con người từng đối mặt. Chỉ trong tích tắc, mặt đất có thể rung chuyển dữ dội, phá hủy nhà cửa, đường xá và gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho cộng đồng. Nhưng điều gì thực sự xảy ra bên dưới lòng đất khiến mọi thứ thay đổi nhanh đến vậy? Nguyên nhân sâu xa nằm ở năng lượng bị dồn nén tại các đường đứt gãy giữa các mảng kiến tạo. Trái đất của chúng ta không phải là một khối rắn chắc, mà được cấu tạo từ nhiều mảng lớn gọi là mảng kiến tạo, liên tục di chuyển rất chậm trên lớp phủ nóng chảy bên dưới. Khi hai mảng kiến tạo di chuyển, đôi khi chúng bị kẹt lại ở các đường đứt gãy. Lực ma sát giữa các mảng khiến chúng không thể trượt qua nhau dễ dàng, áp lực tích tụ dẫn theo thời gian, giống như khi bạn cố uốn cong một thanh gỗ cứng, nó sẽ còng lại, tích tụ năng lượng cho đến khi không chịu nổi nữa. Đến một thời điểm, áp lực vượt quá sức chịu đựng của các lớp đá, khiến chúng gãy vỡ đột ngột. Năng lượng tích tụ trong hàng chục, thậm chí hàng trăm năm, được giải phóng chỉ trong vài giây hoặc phút. Đó chính là khoảnh khắc động đất xảy ra. Năng lượng này lan truyền ra xung quanh dưới dạng sóng địa chấn. Các sóng này di chuyển qua lớp vỏ trái đất, làm rung chuyển mặt đất, khiến mọi thứ trên bề mặt cũng rung lạc theo. Đó là lý do tại sao chúng ta cảm nhận được động đất, dù tâm trần có thể nằm sâu dưới lòng đất hoặc cách xa hàng chục cây số. Điểm bắt đầu gãy vỡ gọi là chấn tiêu, nằm sâu dưới lòng đất. Còn tâm chấn là điểm trên mặt đất ngay phía trên chấn tiêu. Đây là nơi thường chịu ảnh hưởng mạnh nhất của động đất, với mức độ rung lạc và thiệt hại lớn nhất. Tâm chấn thường là nơi ghi nhận những rung động dữ dội nhất. Các công trình xây dựng, nhà cửa, cầu đường ở khu vực này dễ bị hư hại nghiêm trọng, thậm chí sụp đổ hoàn toàn nếu không được thiết kế chống động đất. Sau khi động đất chính kết thúc, nguy hiểm vẫn chưa qua đi, thường sẽ có các dư chấn, những trận động đất nhỏ hơn xảy ra sau đó, có thể kéo dài nhiều ngày, thậm chí nhiều tháng. Dư chấn là kết quả của việc các mảng kiến tạo tiếp tục điều chỉnh vị trí sau cú sốc ban đầu. Dư chấn có thể làm sụp đổ những công trình đã bị yếu đi sau trận động đất chính, gây nguy hiểm cho người dân và lực lượng cứu hộ. Đó là lý do tại sao việc sơ tán và kiểm tra an toàn các tòa nhà sau động đất là vô cùng quan trọng. Công tác khắc phục hậu quả sau động đất luôn là một thách thức lớn. Đường xá, cầu công, hệ thống điện nước có thể bị phá hủy, gây khó khăn cho việc cứu hộ và phục hồi cuộc sống bình thường. Đôi khi việc tái thiết có thể kéo dài hàng tháng, thậm chí hàng năm. Hiểu rõ về quá trình tích tụ và giải phóng năng lượng tại các đường đứt gãy giúp các nhà khoa học dự báo và cảnh báo sớm nguy cơ động đất. Nhờ các thiết bị đồ địa chấn hiện đại, chúng ta có thể phát hiện những rung động nhỏ nhất, từ đó đưa ra cảnh báo kịp thời để giảm thiểu thiệt hại. Tuy nhiên, không có hệ thống nào dự báo được chính xác thời điểm động đất xảy ra. Vì vậy, sự chuẩn bị kỹ càng, từ việc xây dựng nhà cửa an toàn, tập huấn kỹ năng ứng phó, đến chuẩn bị các vật dụng cần thiết, luôn là yếu tố sống còn giúp bảo vệ tính mạng và tài sản của chúng ta trước sức mạnh khôn lường của thiên nhiên. Hậu quả đau lòng nhất của động đất là thiệt hại về con người. Chỉ trong khoảnh khắc, hàng ngàn sinh mạng có thể bị cướp đi do nhà cửa sụp đổ. Người sống sót phải đối mặt với chấn thương thể chất và tinh thần, mất đi người thân, nhà cửa, tài sản. Trẻ em chịu ảnh hưởng tâm lý nặng nề, có thể kéo dài suốt đời. Sau thảm họa, cuộc sống trở nên vô cùng khó khăn, thiếu thốn lương thực, nước sạch, thuốc men, nguy cơ dịch bệnh tăng cao. Hàng triệu người có thể rơi vào cảnh vô gia cư, sống tạm bợ trong các khu lều trại. Việc ổn định lại cuộc sống là hành trình gian nan, đầy nước mắt. Đằng sau mỗi con số thương vong là một câu chuyện, một gia đình mãi mãi thay đổi. Đó là lý do chúng ta cần quan tâm và chia sẻ nỗi đau với các nạn nhân động đất. Động đất không chỉ cướp đi sinh mạng mà còn tàn phá tài sản, cơ sở hạ tầng. Nhà cửa, trường học, bệnh viện, cầu đường có thể bị san phẳng chỉ trong phút chốc. Đường xá nút toác, hệ thống điện nước, thông tin liên lạc bị phá hủy.
khiến cứu hộ gặp nhiều khó khăn. Các đường ống dẫn nước, gas bị vỡ, gây nguy cơ cháy nổ và dịch bệnh. Việc xây dựng lại cơ sở hạ tầng đòi hỏi chi phí và thời gian khổng lồ, có thể kéo dài hàng chục năm. Mặt nhà không chỉ là mặt tài sản mà còn là mặt tổ ấm, nơi lưu giữ kỷ niệm. Nhiều gia đình phải bắt đầu lại từ con số 0, đối mặt với gánh nặng tâm lý và tài chính lớn. Thiệt hại vật chất do động đất để lại ảnh hưởng lâu dài đến cả cộng đồng. Động đất còn gây ra những thay đổi lớn đối với môi trường tự nhiên. Dưới đáy biển, động đất mạnh có thể tạo ra sóng thần, những con sóng khổng lồ cuốn trôi mọi thứ trên đường đi. Trên đất liền, rừng chắn gây lộ đất, lộ đá, vùi lấp làng mạc, thay đổi dòng chảy sông suối. Hiện tượng hóa lòng đất nền khiến nhà cửa, công trình có thể bị nghiêng, lún hoặc chìm xuống. Động đất cũng có thể làm rò rỉ hóa chất, dầu hoặc phóng xạ, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng. Thảm họa hạt nhân Fukushima là minh chứng cho hậu quả môi trường kéo dài hàng thập kỷ. Những tác động này khiến việc phục hồi sau động đất càng thêm khó khăn. Động đất gây thiệt hại nặng nề cho nền kinh tế quốc gia. Ngay sau thảm họa, mọi hoạt động sản xuất, kinh doanh gần như tê liệt, hệ thống giao thông, chuỗi cung ứng bị đứt gãy, hàng triệu người mất việc làm. Chi phí cứu hộ, tái thiết cơ sở hạ tầng lên tới hàng trăm tỷ đô la là gánh nặng lớn cho ngân sách quốc gia. Các ngành kinh tế trọng điểm như nông nghiệp, công nghiệp, du lịch đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Quá trình phục hồi kinh tế kéo dài nhiều năm, thậm chí cả thập kỷ. Động đất cho thấy nền kinh tế dù mạnh đến đâu cũng rất mong manh trước thiên tai. Đầu tư vào phòng chống thiên tai là bảo vệ sự phát triển bền vững. Chúng ta không thể ngăn trái đất rung chuyển, nhưng có thể giảm thiểu thiệt hại bằng sự chuẩn bị. Chính phủ cần xây dựng quy chuẩn xây dựng kháng chấn, quy hoạch đô thị hợp lý, đầu tư hệ thống cảnh báo sớm. Mỗi cá nhân, gia đình cần trang bị kiến thức ứng phó gia cố đồ đạc, chuẩn bị túi khẩn cấp, biết nơi trú ẩn an toàn, tham gia diễn tập phòng chống động đất giúp tăng khả năng tự bảo vệ. Đừng chủ quan, sự chuẩn bị không bao giờ là thua, nâng cao nhận thức cộng đồng là chìa khóa quan trọng nhất. Hãy chia sẻ kiến thức này với người thân, bạn bè, cùng nhau xây dựng cộng đồng vững mạnh. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe và hy vọng mọi người luôn bình an. Xin cảm ơn.